Kính chào quý khán thính giả của VBSC Canada. Kính thưa quý vị, nhân ngày Quốc hận 30 tháng 4 năm 2018, Hội cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng hòa Ontario đã long trọng tổ chức lễ thượng kỳ tại tòa thị chánh thành phố Mississauga. Từng ông quân ta tiến về, ta ôm nhau mắt để nghẹn ngào quỳ hôn đất thân yêu. Trời ơi chào quê hương giải phóng. Ôi xin rồi này mẹ này em, vui hôm nay qua đêm đen tìm thấy ánh mặt trời. Mặc dù thời tiết không thuận lợi, mưa to, gió lớn, nhưng đồng hương và đại diện nhiều đoàn thể gần xa đã tề tụ tại sân cờ của thành phố Mississauga để tham dự buổi lễ không kém phần trang nghiêm. Nhân dịp này, VBS Canada xin hân hạnh gửi đến quý vị những hình ảnh của buổi lễ. Ta ôm nhau mắt để nghẹn ngào quỳ hôn đất thân yêu. Quảng Trị ơi chào quê hương giải phóng. Ôi xin rồi này mẹ này Anh tình ngàn nơi hẹn gặp hết cha. Hãy sẽ quang đưa quang vàng đời. Ta ngày hạnh phúc anh tình ngàn nơi. Con còn đây trái tim xin hò. Con còn đây máu xương Việt Nam. Đôi mắt ta rực sáng theo nhịp sinh yêu còn son, ta vừa sinh yêu. Đường đi khó, không khó vì ngăn sông cách núi, mà khó vì lòng người ngại núi e sông. mà khó vì lòng người ngại núi e sông. Đường chúng ta đi qua bao gian khổ trong gai, đóa hoa hồng nở trên hồi mưa rơi. Giọt mồ hôi từng giọt máu chảy, quyết không sợ đấu tranh, gương anh hùng nuôi chí lớn, luôn bảo vệ quê hương và các cờ dân tộc. Màu vàng da Việt Nam, màu vàng của tự do. Ta Việt lưu vong, ta dân Việt tị nạn, ta dân Việt muôn đời. Tổ quốc ơi, quê hương ơi, cờ vàng ơi, mẹ Việt Nam ơi. Lá cờ vàng bốn biển bay tung bay, hồn linh thiêng hồn vững khuâng, hồn ông cha hồn quân Việt. Trong sông mẹ dân tràn, muôn triệu người cùng đứng lên. Màu anh hùng bắn đầu trên quê hương, vì đời kia mà anh chiến đấu, vì tự do mà anh không sợ. Bao gian nan đầy gian khổ, ngăn mồ hôi, cho cây rừng mai đứng thẳng, dòng xưa mẹ đâm đầy, ngọn cờ vàng phấp phới bay. Dân Việt quyết không sợ đấu tranh, gương anh hùng nuôi chí lớn, luôn bảo vệ quê hương và cao cờ dân tộc. Màu vàng da Việt Nam, màu vàng của tự do. Ta với Việt lưu vong, ta dân Việt tị nạn, ta dân Việt muôn đời. Tổ quốc với Việt lưu vong, ta dân Việt tị nạn, ta dân Việt muôn đời. Tổ quốc ơi, quê hương ơi,
Kính thưa toàn thể đồng bào, chúng ta chuẩn bị rước toán thủ quốc quân kỳ. Tất cả chú ý. Chào thấy. Chào. Toán thủ quốc quân kỳ vào vị trí hành lễ. Dưới trời mưa to, gió lớn, nhưng toán quân danh dự và toán quốc quân kỳ đã cử hành lễ thượng kỳ một cách rất là long trọng. Please remain standing. Good afternoon, everyone, and welcome to the commemoration of Black April. From this sad day of the loss of our homeland, many of us Vietnamese boat refugees risked our lives in the pursuit of the journey to freedom. Chúng tôi chào mừng tất cả quan khách và đồng bào đã đến đây để làm lễ tưởng niệm 30 tháng 4 Black April. Xin chúc mừng tất cả quan khách và đồng bào. At this time, I would like to welcome Mayor Bonnie Crombie and the President of the Vietnamese Veterans Association of Ontario and the President of the Vietnamese Community Center of Mississauga and Miss Judy Scrope to observe the traditional honor guard. Các vị khách danh dự đã duyệt hàng quân danh dự dưới sự hướng dẫn của Chủ tịch Hội Cựu Quân nhân. And freedom flag. The flag that we will be raising today has a significant history as it was flown on the city of Mississauga grounds from 1986 to 1995. Today we honor some of the former presidents of the Vietnamese Community Center in Mississauga who started this proud tradition of raising the flag during those 9 years. And we especially like to honor Mr. Dao Tran, the current president of the Vietnamese Community Center in Mississauga, for starting all this tradition. And now I ask you to remain standing as we will sing the Canadian National Anthem.
Nam cái đi không? Vâng lại đi. Quốc ca Việt Nam không đi. Before we observe a moment of silence, I would like to welcome Mayor Bonnie Crombie and Member of Parliament Ms. Judy Stroh and the presidents of the two associations for the formal wreath laying. On their way to journey to freedom. Also, we honor the departed souls in the recent van attack in Toronto. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến các chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh trong công cuộc bảo vệ độc lập tự do. Và một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến toàn thể đồng bào đã hy sinh trên đường vượt biển, vượt biên, tìm đến bến bờ tự do. Một phút mặc niệm bắt đầu.
ceremony. Please have a seat. And Miss Nina Tangri of Mississauga, Streetsville. Và xin chào mừng những chính khách của cộng đồng người Việt. Ông Trần Văn Đáo, Chủ tịch Trung tâm Người Việt Mississauga. Hội cựu quân nhân cán chính Việt Nam Cộng hòa Detroit, Hội trưởng Lê Thế Viên. Hội cựu sinh viên sĩ quan dự bị Thủ Đức, Michigan, Hội trưởng Tô Văn Minh. Ông Trần Thanh Tâm, Cộng đồng Người Việt Quốc gia Buffalo. Chiến hữu Phạm Trấn, Hội trưởng Hội gia đình cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng hòa Buffalo. Ông Lê Duy Cấn, Trung tâm Người Việt Canada. Chị Nguyễn Hạ Quyên, Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Tự do Ottawa. Ông Trần Thanh Liêm, Chủ tịch Cộng đồng Người Việt New York. Đảng Việt Tân Toronto. Ông Huỳnh Xuân An, Hội trưởng cựu quân nhân vùng thủ đô Ottawa. Ông Đỗ Kỳ Anh, Voice Canada, cùng với truyền thông báo chí. Ông Sa Xuân Vũ, báo Thời báo và đài truyền hình Việt TV và đại diện của đài truyền hình SBTN, đài truyền hình VBSC Toronto. Ông Đồng Văn Minh, gia đình Mũ Đỏ Toronto. Chiến hữu Phạm Công, Hội trưởng Hội Thủy quân lục chiến Quân lực Việt Nam Cộng hòa Ontario. Chiến hữu Lương Tuyến, gia đình Hội Biệt động quân Quân lực Việt Nam Cộng hòa Ontario. Chiến hữu Phạm Công Tài, Hội trưởng gia đình Thiếu sinh quân Ontario. I'd just like to acknowledge a couple more of our dignitaries. Mr. Bob Delaney, member of Provincial Parliament, and Provincial PC candidate for Mississauga Mountain, Mr. Deepak Anand. And now I would like to introduce Mr. Min Dong, the president of the Vietnam Veterans Association of Ontario, to come up to say a few words. Sau lễ chào cờ, ông Đồng Văn Minh, Chủ tịch Hội cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng hòa Ontario, đã có diễn văn chào mừng quan khách. Kính thưa quý đồng hương, quý tổ chức tôn giáo, hội đoàn và quý nhân sĩ cộng đồng người Việt quốc gia. Tháng Tư đen, Quốc hận lần thứ 43 lại đến trong niềm đau và xót xa của toàn dân Việt Nam. Cứ vào ngày này, đồng bào khắp nơi trên thế giới đều tổ chức lễ tưởng niệm ngày Quốc hận 30 tháng 4, biến cố đau thương nhất trong lịch sử Việt Nam. Vào ngày 30 tháng 4 lịch sử này, chúng ta lại tưởng nhớ tới những anh linh chiến sĩ đã hy sinh vì lý tưởng tự do. Chúng ta tưởng nhớ tới những anh linh của những chiến sĩ đã hy sinh vì lý tưởng tự do, những đồng bào bỏ mình trên đường vượt biển, vượt biên. Tưởng nhớ đến những chiến sĩ đã chết trong lao tù cộng sản, và cũng không quên những người dân còn bị giam cầm trong lao tù hiện nay. Tất cả mọi người trong chúng ta cùng góp tiếng nói, đồng thời kiến nghị lên chính quyền Canada tranh đấu đòi tự do, dân chủ và nhân quyền cho người dân tại Việt Nam. Đây cũng là dịp để chúng ta nhắc đến những tội ác đầy đền mà cộng sản đã gây ra cho Tổ quốc và dân tộc Việt Nam. 42 năm qua, Hội cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng hòa vùng Ontario hàng năm đã tổ chức lễ chào cờ tưởng niệm Quốc hận 30 tháng 4. Năm nay 2018, Hội cựu quân nhân lại tổ chức và cũng sẽ tiếp tục duy trì cho những năm sắp tới. Đặc biệt năm nay, bà thị trưởng thành phố Mississauga, Bonnie Crombie,
và các nghị viên hội đồng thành phố đã chấp thuận cho chúng ta thượng kỳ tại thành phố Mississauga. Lá cờ Việt Nam Cộng Hòa lại được tung bay trên kỳ đài tòa thị chính sau 12 năm vắng bóng. Nhân dịp này, chúng tôi tri ân quý đồng hương và các hội đoàn người Việt quốc gia đã hỗ trợ chúng tôi trong những năm qua. Sự tích cực và tham gia và lòng nhiệt thành tha thiết của quý vị đối với lá cờ vàng ba sọc đỏ tượng cho chính nghĩa tự do là hồn niên sông núi Việt Nam đã được nhiều kết quả tốt đẹp đến ngày hôm nay. Đính kèm ở trang sau hai bài quốc ca Canada và quốc ca Việt Nam Cộng Hòa, chúng ta sẽ cùng hát bài quốc ca Canada để tri ân đất nước, chính quyền, người dân Canada đã bảo bọc chúng ta. Và chúng ta cũng sẽ cất tiếng hát bài quốc ca Việt Nam Cộng Hòa để hướng về Tổ quốc, nung nấu tinh thần bất khuất của người Việt yêu chuộng tự do, dân chủ, tranh đấu cho công lý và nhân quyền cho người dân Việt Nam. Trân trọng kính chào quý vị. Thank you. And now it's my honor to welcome a lady that doesn't need any introductions in our Vietnamese community, someone who was very instrumental in helping us get the flag raised this year. Her Worship, Madam Mayor Bonnie Crombie. Đồng thời, các vị khách danh dự như bà thị trưởng thành phố Mississauga Bonnie Crombie, Bộ trưởng Bộ Di trú Canada Amos Hussein, dân biểu liên bang Julie cũng đã được ban tổ chức mời lên phát biểu. Mississauga and the members of my council, especially those that are here. Councillor Ron Starr from Ward 6, give a wave. Councillor Ward 1, Dave Cook. Councillor Ward 4, John Kovac, give a wave. I see all kinds of members of parliament, MPPs. I see our Minister for Immigration, Ahmed Hussein. Thank you for joining us, Minister. Sven Svengaman, Mississauga Lakeshore South. Judy Scrow from York, Toronto. Judy, sorry. Thank you for joining us. One of our favorite MPPs who's always here, Bob Delaney, a big supporter of the group. And I see I've forgotten the spouse of my councillor, Peter Fonseca, our MP from Mississauga East Cooksville. Who else is here that I missed? Anyways, on behalf of all the elected officials that are here today, we want to thank the Ontario Republic of Vietnam Veterans Association for inviting us to be part of today's Thank You Canada Day. There are so many associations I'd like to acknowledge and recognize. The Veterans Association, the Mississauga Vietnamese Seniors Association, the Vietnam Cultural Center, and the Vietnam Veterans Association. All these groups are very dedicated contributors to our Minister of Immigration, Refugees, and Citizenship, Ahmed Hussein, and the Liberal Caucus delegation of Miss Judy Scrow, Peter Fonseca, Sven Benjamin. Good. I know it's rainy and a little gray, but I think we can do better than that. Good afternoon. That's more like it. I'd like to begin by saying to all of you, King Chow. I'm so honored to join you once again at the Journey for Freedom Day. I'm here joined by my honorable colleagues, the Honorable Judy Scrow, the Honorable Peter Fonseca, and the Honorable Sven Spengeman. And we're here representing the Government of Canada to join you in commemorating your struggle, your stand for freedom, human rights, and democracy all over the world, but especially in Vietnam. And when you look at the Vietnamese community, as Mayor Crombie has said, I join her in congratulating you for having turned a tragic circumstance of coming to Canada in search of protection and becoming a member of our community and giving back so much to the country that welcomed you over 40 years ago. If you look at the Vietnamese Canadian community, you'll see a community that has integrated so well into Canada. A community that is a symbol of what a community can thrive in Canada. And if you look at the efforts that you've made in terms of giving back to Canada, but also welcoming other refugees.
such as sponsoring Syrian refugees, which I know that your community is undertaking. You've sponsored a number of Syrian refugee families and other Vietnamese refugees who are stuck in Thailand and other places. I have to sense the words from Mayor Crombie and Minister Hussein that when we talk about the Vietnamese community, and we talk in particular when we say the boat people, do you notice the tone of the love and the respect that's in all our voices that we all have for you and the major accomplishment the Vietnamese community and in particular the boat people have managed to do and overcome so many obstacles. So thank you so very much. Ông Trần Văn Đáo, Chủ tịch Cộng đồng Mississauga kiêm Chủ tịch Hội Ái hữu Hải quân Việt Nam Cộng Hòa, đã trình bày ý nghĩa của lễ thượng kỳ trước khi buổi lễ chấm dứt. Và đặc biệt của lớp trẻ tiếp nối có thao thức với đất nước, về cội nguồn dân tộc và chính nghĩa của lá cờ mà cha chủ của họ đã đổ máu để bảo vệ. Đặc biệt là nhờ có sự hỗ trợ mạnh mẽ hết sức quan trọng không thể thiếu của bà thị trưởng và của các nghị viên thành phố Mississauga, chúng ta mới có được sự kiện trọng đại ngày hôm nay. Chúng ta trang trọng tri ân. Special thanks to Mayor Bonnie, City Councilor and the City of. Kính thưa quý khán thính giả, chương trình phóng sự cộng đồng của VBS Canada đến đây đã chấm dứt. Chúng tôi xin kính chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ tới. Có hiệu ứng ngược lại và mất mát lớn nếu chúng ta có ít thành phố cho phép hoặc để mất cơ hội ở một thành phố nào đã cho phép. Do đó, nơi nào có thường kỳ, nơi đó phải thành công. Vì đại cuộc, đó là mục tiêu chung và là mục tiêu chính mà chúng ta, cư dân mỗi vùng, có trách nhiệm và bổn phận phải đóng góp hoàn thành trước tiên.